Hai các bạn, hôm nay mình sẽ hướng dẫn các bạn làm chiếc nhẫn ma quái mà không cần dùng keo đơn giản. Các bạn cần có hai cái chén, đồ khuấy, nước thường á, hàng the, hai bịch dầu gội Lifebuoy. Các bạn dùng loại nào cũng được. Bây giờ chúng ta sẽ bắt đầu nha. Đầu tiên các bạn cắt hai bịch dầu gội ra. Mình sẽ vuốt cho hết luôn. Và mình sẽ cắt cái này luôn. Đây là có thứ hai ha. Mình sẽ cắt to hơn để dễ dàng cho dầu gội xuống. Rồi, mình đã cho hết dầu gội rồi ha. Bây giờ mình sẽ để hai gói đây. Tiếp theo, mình sẽ cho hàng the vào nước và khuấy đều lên. Mình sẽ dùng cái muỗng này. Cho một ít thôi nha các bạn, đừng có cho nhiều. Sau đó, mình sẽ cột cái bịch này lại. Rồi, bây giờ các bạn dùng muỗng đánh tay cái hàng the ra cho nó hòa tan chung với nước luôn nha các bạn. Rồi các bạn tan rồi ha. Muỗng mình có một chút xíu. Rồi, mình sẽ khuấy lên thử. Bây giờ nó vẫn chưa sệt ha. Mình sẽ cho một muỗng nước hàng the vào. Đánh lên. Rồi đó, nó bắt đầu đông lại rồi đó. Giờ mình sẽ cho thêm một muỗng nữa. Và muỗng thứ hai. Các bạn cứ cho từ từ cho đến khi nào mà thấy nó sệt lại thì thôi nha. Rồi, đó. Như vậy nó vẫn có chưa đảo lại với nhau đâu, chúng ta cần phải cho thêm nữa. Đừng có đánh mạnh tay quá nha. 3 muỗng. Rồi khuấy lên. Rồi muỗng này chắc được rồi đó. Rồi được rồi nè. Đó. Làm rồi đó. Thôi một muỗng nữa đi. Trời ơi bị đổ rồi rồi. Không sao ha. Đánh lên. Mình sẽ đánh cho nước đều lên ha. Rồi xong rồi mình sẽ lấy cái gì đó để khử cái slime nha. Mình sẽ đi lấy tờ giấy. Rồi mình đã có một tờ giấy lịch rồi các bạn. Mình sẽ cho cái slime này lên tờ giấy lịch ha. Nhưng mà mình sẽ cho thêm một muỗng hàng the nữa. Rồi. Đây các bạn, được rồi đó. Đó, được chưa, được rồi đó.
video của mình tới đây là hết rồi các bạn. Nếu thích hãy cho mình một cú like và đừng quên subscribe nhé. Xin chào và hẹn gặp lại. Chúc các bạn thành công nha.